Gatai hay Super Gatai có nghĩa là sự kết hợp hoặc siêu hợp thể từ hai hoặc nhiều cỗ máy để tạo thành một số bốt khổng lồ nhằm tiêu diệt các quái vật ở dạng lớn. Đây là một yếu tố không thể thiếu trong mỗi phần phim Super Sentai. Và chào mừng các bạn đến với channel SPN Sentai. Video hôm nay hãy cùng mình tìm hiểu về tổng hợp toàn bộ các Gatai tính từ series thứ 5 Taiyu Sentai Sun Vulcan nhé. Vì từ series thứ 3, mặc dù đã có robot khổng lồ nhưng nó chỉ là dạng đơn thể, không phải là hợp thể, nên mình sẽ không đề cập tới trong video này. Nào chúng ta cùng bắt đầu. Trước tiên, mình xin giải thích về 6 thuật ngữ cơ bản để cho các bạn có thể hiểu rõ và không bị nhầm lẫn. Thuật ngữ thứ nhất là Gatai, có nghĩa là sự kết hợp, hợp thể từ trên 2 cho đến nhiều mecha để tạo thành một robot. Thứ hai là Super Gatai, có nghĩa là khi 2 hoặc nhiều robot kết hợp với nhau để tạo thành một robot, thậm chí còn lớn hơn. Thứ ba là Multi Gatai, có nghĩa là robot có khả năng chuyển đổi một số bộ phận, phổ biến nhất là vũ khí hoặc sử dụng mecha phụ trợ. Thứ tư là Henkei, có nghĩa là biến hình hoặc biến thân từ một mecha đơn thể, tự chuyển hóa thành một robot. Thứ năm là robot phụ trợ, hay còn có tên gọi khác là robot đơn thể. Đây là một loại robot chỉ có một hình dạng duy nhất, nó không được chuyển hóa từ bất kỳ dạng nào khác. Robot phụ trợ thường do một chiến binh kiểm soát hoặc nó không thuộc về bất kỳ ai trong đội. Thứ sáu là Mecha, đây là cách gọi của người Nhật thay cho từ Mechanical, là những thứ máy móc cơ khí hoặc cơ học công nghệ và có rất nhiều nghĩa, nhưng đối với Super Sentai nó thường được hiểu đơn giản là cỗ máy. Mecha ở trong mỗi series thì đều có những tên gọi hoặc biệt danh khác nhau, chỉ đơn giản là vậy. Nào chúng ta cùng chuyển đến nội dung chính. Đầu tiên là series Taiyu Sentai Sun Vulcan. Gatai duy nhất là Sun Vulcan Robot được tạo thành từ 2 mecha. Tiếp theo là series Dai Sentai Gokko V. Gatai duy nhất là Gokko Robot được tạo thành từ 3 mecha. Tiếp đến là series Kagaku Sentai Dynaman. Gatai duy nhất là Dyna Robot được tạo thành từ 3 mecha. Tiếp theo là series Chodenshi Bioman. Gatai duy nhất là Bio Robot được tạo thành từ 2 mecha. Tiếp đến là series Dengeki Sentai Changeman. Gatai duy nhất là Change Robot được tạo thành từ 3 mecha. Tiếp theo là series Choshinsei Flashman gồm có 2 Gatai. Gatai thứ nhất là Flash King được tạo thành từ 3 mecha. Gatai thứ hai là Great Titan được tạo thành từ 2 mecha. Tiếp đến là series Hikari Sentai Maskman. Gatai duy nhất là Great Fire được tạo thành từ 5 mecha. Tiếp theo là series Choju Sentai Flyman gồm có 2 Gatai và một Super Gatai. Gatai thứ nhất là Live Robo được tạo thành từ 3 mecha. Gatai thứ hai là Live Boxer được tạo thành từ 2 mecha. Và Super Gatai duy nhất là Super Live Robo được tạo thành từ 2 robot là Live Robo và Live Boxer. Tiếp đến là series Kosuku Sentai Turbo Ranger gồm có 2 Gatai và một Super Gatai. Trong series này, các mecha được gọi là Turbo. Gatai thứ nhất là Turbo Robo được tạo thành từ 5 Turbo. Gatai thứ hai là Super Turbo Builder được tạo thành từ 7 Turbo. Super Gatai duy nhất là Super Turbo Robo được tạo thành từ một robot là Turbo Robo kết hợp cùng một robot Henkei là Turbo Rugger. Tiếp theo là series TQ Sentai Fireman gồm có 2 Gatai và một Super Gatai. Trong series này, các mecha được gọi là Fire Machine. Gatai thứ nhất là Fire Robo được tạo thành từ 3 Fire Machine. Có một phiên bản chuyển hóa khác là Fire Trailer. Gatai thứ hai là Max Magma được tạo thành từ 5 Fire Machine. Super Gatai duy nhất là Super Fire Robo được tạo thành từ một robot là Fire Robo kết hợp cùng một robot Henkei là Starfire. Tiếp đến là series Chojin Sentai Zman gồm có một Gatai và một Super Gatai. Trong series này, các mecha được gọi chung là Z Machine. Gatai duy nhất là Z Icarus được tạo thành từ 5 Z Machine. Có một phiên bản chuyển hóa khác là Icarus Haken. Và Super Gatai duy nhất là Great Icarus được tạo thành từ một robot là Z Icarus kết hợp cùng một robot Henkei là Z Garuda. Có một phiên bản chuyển hóa khác là Hyper Haken. Tiếp theo là series Kiryu Sentai Zero Ranger gồm có 3 Gatai và một Super Gatai. Trong series này, các mecha được gọi chung là Shugoyu. Gatai thứ nhất là Daijujin được tạo thành từ 5 Shugoyu. Có một phiên bản chuyển hóa khác là Dino Tiger. Gatai thứ hai là Gorujin được tạo thành từ 3 Shugoyu kết hợp cùng một robot phụ trợ là Gorujin. Gatai thứ ba là Ultimate Daijujin được tạo thành từ 7 Shugoyu.
Và Super Gate duy nhất là Jutei Daiyujin, được tạo thành từ một robot là Daiyujin kết hợp cùng một robot phụ trợ là Gorojin. Tiếp đến là series Gosei Sentai Dai Ranger, gồm có 4 Gatai. Trong series này, các mecha được gọi chung là Kidenju. Gatai thứ nhất là Dairen O, được tạo thành từ 5 Kidenju. Gatai thứ hai là Tenku Kiden, được tạo thành từ 4 Kidenju. Gatai thứ ba là Kibadai O, được tạo thành từ 5 Kidenju. Gatai thứ tư là Yuko Kiden, được tạo thành từ 7 Kidenju. Tiếp theo là series Ninja Sentai Kaku Ranger, gồm có 2 Gatai. Trong series này có 3 nhóm mecha được gọi là Giant Yusho, Chounin và Seinin Yu. Gatai thứ nhất là Muteki Shogun, được tạo thành từ 5 Giant Yusho. Và có một phiên bản kết hợp bổ sung là Super Muteki Shogun. Gatai thứ hai là Kakure Dai Shogun, được tạo thành từ 5 Chounin. Và có một phiên bản kết hợp bổ sung là Super Kakure Dai Shogun. Tiếp đến là series Chouriki Sentai Oranger, gồm có 3 Gatai và một Super Gatai. Gatai thứ nhất là Oranger Robo, được tạo thành từ 5 mecha. Gatai thứ hai là O-Blocker, được tạo thành từ 5 mecha. Gatai thứ ba là King Pyramid Battle Formation, được tạo thành từ 6 mecha kết hợp cùng một robot phụ trợ là Red Puncher. Có một phiên bản chuyển hóa khác là King Pyramid Carrier Formation. Và Super Gatai duy nhất là Buster Oranger Robo, được tạo thành từ một robot là Oranger Robo kết hợp cùng một robot phụ trợ là Red Puncher. Tiếp theo là series Gekiso Sentai Kai Ranger, gồm có một Multi Gatai và một Gatai. Trong series này, các mecha được gọi chung là Ranger Vehicle. Multi Gatai duy nhất là RV Robo, được tạo thành từ 5 Ranger Vehicle. Có một phiên bản hoán đổi khác là Super QQ Gatai Naniwa Robo Special. Và Gatai duy nhất là VRV Robo, được tạo thành từ 5 Ranger Vehicle. Tiếp đến là series Denji Sentai Mega Ranger, gồm có 2 Gatai và một Super Gatai. Trong series này có 2 nhóm mecha được gọi là Mega và Voyager. Gatai thứ nhất là Galaxy Mega, được tạo thành từ 2 Mega. Gatai thứ hai là Mega Voyager, được tạo thành từ 5 Voyager. Và có một phiên bản kết hợp bổ sung là Wing Mega Voyager. Và Super Gatai duy nhất là Super Galaxy Mega, được tạo thành từ một robot là Galaxy Mega kết hợp cùng một robot Henkei là Delta Mega. Tiếp theo là series Seiyu Sentai Gingaman, gồm có 4 Gatai. Trong series này có 3 nhóm mecha được gọi là Seiyu, Yuseiyu và Koseiyu. Gatai thứ nhất là Gingai-O, được tạo thành từ 5 Seiyu. Và có một phiên bản kết hợp bổ sung là Châu Soukou Gingai-O. Gatai thứ hai là Buntaurus, được tạo thành từ một Yuseiyu là Gotaurus kết hợp cùng chiến binh thứ 6 là Bull Black. Gatai thứ ba là Ginga Rhinos, được tạo thành từ 5 Koseiyu. Gatai thứ tư là Ginga Phoenix, được tạo thành từ 5 Koseiyu. Tiếp đến là series QQ Sentai Gogo Fight, gồm có 3 Gatai và một Super Gatai. Trong series này có 3 nhóm mecha được gọi là 99 Machine, Goliner và March. Gatai thứ nhất là Victory Robo, được tạo thành từ 5 99 Machine. Có một phiên bản kết hợp khác là Victory Walker. Gatai thứ hai là Grand Liner, được tạo thành từ 5 Goliner. Gatai thứ ba là Victory March, được tạo thành từ 5 March. Có thể chuyển hóa thành dạng khác là Beetle March. Và có một phiên bản kết hợp bổ sung là Châu Soukou Victory March. Sự kết hợp này chỉ có trong tập phim đặc biệt giữa Gogo Fight và Gingaman. Super Gatai duy nhất là Mark Victory Robo, được tạo thành từ một robot là Victory Robo kết hợp cùng một robot Henkei là Liner Boy. Có một phiên bản khác là Mark Victory Robo Sigma. Đây là một phiên bản màu đen của Mark Victory Robo xuất hiện trong tập cuối của phim. Tiếp theo là series Mirai Sentai Time Ranger, gồm có một Gatai và một Super Gatai. Trong series này có 3 nhóm mecha được gọi là Time Z, Time Shadow và Virek. Gatai duy nhất là Time Robo, được tạo thành từ 5 Time Z. Có một số phiên bản kết hợp khác như Time Robo Beta, Time Robo Alpha, Time Z Gamma. Và có một phiên bản kết hợp bổ sung là Riding Time Robo. Sự kết hợp này chỉ có trong tập phim đặc biệt giữa Time Ranger và Gogo Fight. Super Gatai duy nhất là Time Robo Shadow Beta, được tạo thành từ một robot là Time Robo kết hợp cùng một robot Henkei là Time Shadow. Có một phiên bản kết hợp khác là Time Robo Shadow Alpha.
Tiếp đến là series Hyakuzu Sentai Gao Ranger gồm có 4 Multi Gatai và 3 Gatai. Trong series này, các mecha được gọi là Power Animal. Đây cũng là series mở đầu cho công cuộc Multi Gatai. Ở trong Gao Ranger, việc hoán đổi là điều diễn ra gần như thường xuyên nên sẽ có rất nhiều phiên bản hoán đổi. Nhưng những sự hoán đổi này cũng là từ một thân chính. Multi Gatai thứ nhất là Gao King, được tạo thành từ 5 Power Animal. Có một loạt phiên bản hoán đổi như Gao King Spear, Gao King Double Knuckle, Gao King Striker, Gao King Another Arm, Gao King Another Arm Spear, Gao King Cross On, Gao King Spear and Shield, Gao King Spear and Ankle. Và có một phiên bản kết hợp bổ sung là Gao King Sword and Shield. Multi Gatai thứ hai là Gao Muscle, được tạo thành từ 5 Power Animal. Có một số phiên bản hoán đổi khác như Gao Muscle Striker, Gao Muscle Striker Cross On, Gao Muscle Striker Spear. Multi Gatai thứ ba là Gao Hunter, được tạo thành từ 3 Power Animal. Có một số phiên bản chuyển hóa khác như Gao Hunter Evil, Gao Hunter Blue Moon. Có một số phiên bản hoán đổi như Gao Hunter Evil Spear, Gao Hunter Evil Double Knuckle. Multi Gatai thứ tư là Gao Icarus, được tạo thành từ 5 Power Animal. Có một phiên bản hoán đổi khác là Gao Icarus Another Foot and Arm. Gatai thứ nhất là Gao God, được tạo thành từ 5 God Power Animal. Gatai thứ hai là Gao Cantorus, được tạo thành từ 5 Power Animal. Gatai thứ ba là Gao Knight, được tạo thành từ 6 Power Animal. Sự kết hợp này chỉ có trong tập phim đặc biệt của Gao Ranger. Tiếp theo là series Ninpu Sentai Hurrikanger, gồm có một Multi Gatai, 1 Gatai và 5 Super Gatai. Trong series này, các mecha được gọi chung là Shinobi Machine. Multi Gatai duy nhất là Senpujin, được tạo thành từ 3 Shinobi Machine. Có thể chuyển hóa thành dạng khác là Senpujin Hurrier. Và có một loạt phiên bản kết hợp bổ sung như Senpujin Sword Slasher, Senpujin Gold Crusher, Senpujin Thor's Hammer, Senpujin Gold Hammer, Senpujin Gatling Leo, Senpujin Squid Attacker, Senpujin Gatling Attacker, Senpujin Karakuri Mentor, Senpujin Karakuri Stem, Senpujin Pitaru Hithot. Gatai duy nhất là Go Raijin, được tạo thành từ 2 Shinobi Machine. Có một số phiên bản kết hợp bổ sung như Go Raijin Plan Axe, Go Raijin Sword Slasher, Go Raijin Kabuto Spear. Super Gatai thứ nhất là Go Rai Senpujin, được tạo thành từ 2 robot là Senpujin và Go Raijin. Có một số phiên bản kết hợp bổ sung như Go Rai Senpujin Sword Slasher Gold Hammer, Revolver Go Rai Senpujin. Và có một phiên bản hoán đổi khác là Go Rai Senpujin Sword and Shield. Sự kết hợp hoán đổi này chỉ có trong tập phim đặc biệt giữa Hurrikanger và Gao Ranger. Super Gatai thứ hai là Tenku Senpujin, được tạo thành từ một robot là Senpujin kết hợp cùng một robot Henkei là Tenkujin. Super Gatai thứ ba là Tenku Go Raijin, được tạo thành từ một robot là Go Raijin kết hợp cùng một robot Henkei là Tenkujin. Super Gatai thứ tư là Tenku Go Rai Senpujin, được tạo thành từ 2 robot là Senpujin và Go Raijin kết hợp cùng một robot Henkei là Tenkujin. Super Gatai thứ 5 là Tenrai Senpujin, được tạo thành từ 2 robot là Senpujin và Go Raijin kết hợp cùng một robot Henkei là Tenkujin. Có một phiên bản kết hợp bổ sung là Revolver Tenrai Senpujin. Tiếp đến là series Bakuryu Sentai Aba Ranger, gồm có 2 Multi Gatai, 3 Gatai và 1 Super Gatai. Trong series này, các mecha được gọi chung là Bakuryu. Multi Gatai thứ nhất là Aberrant O, được tạo thành từ 3 Bakuryu. Có một phiên bản kết hợp khác là Aberrant OG. Có một loạt phiên bản hoán đổi như Aberrant O Nigerus, Aberrant O Nocodon, Aberrant O Rockiru, Aberrant O Velus, Aberrant O Velus Rockiru, Aberrant O Velus Nocodon.
và có một số phiên bản kết hợp bổ sung như Aberrant O Slide-On, Senpu Go-Ride Aberrant O. Sự kết hợp này chỉ có trong tập phim đặc biệt giữa Aberanger và Hurricaneer. Multi-Gatai thứ hai là Killer O, được tạo thành từ 2 Bakuryu. Có một số phiên bản hoán đổi khác như Killer O Nicorous Nocodon, Killer O Veilous Rockiru. Gatai thứ nhất là Mark Oja, được tạo thành từ một Bakuryu kết hợp cùng một Dino Carry. Gatai thứ hai là Mark Ryu O, được tạo thành từ 5 Bakuryu kết hợp cùng một Dino Carry. Gatai thứ ba là Bakuren O, được tạo thành từ 2 Bakuryu. Sự kết hợp này chỉ có trong tập phim đặc biệt của Aberanger. Super Gatai duy nhất là Killer Aberrant O, được tạo thành từ một Robo là Aberrant O kết hợp cùng một Robo Henkei là Killer O. Có một phiên bản kết hợp bổ sung là OO Aberrant O. Tiếp theo là series Tokusou Sentai Deca Ranger, gồm có 2 Gatai và một Super Gatai. Trong series này, các mecha được gọi chung là Deca Machine. Gatai thứ nhất là Deca Robo, được tạo thành từ 5 Deca Machine. Có một phiên bản kết hợp bổ sung là Deca Ranger Robo Full Blast Custom. Sự kết hợp này chỉ có trong tập phim đặc biệt của Deca Ranger. Gatai thứ hai là Deca Wing Robo, được tạo thành từ 5 Deca Machine. Có thể chuyển hóa thành dạng vũ khí là Deca Wing Cannon. Super Gatai duy nhất là Super Deca Ranger Robo, được tạo thành từ một Robo là Deca Ranger Robo kết hợp cùng một Robo Henkei là Deca Bai Robo. Có thể chuyển hóa thành dạng khác là Riding Deca Ranger Robo. Tiếp theo là series Mahou Sentai Magi Ranger, gồm có 6 Gatai. Trong series này, các mecha được gọi chung là Majin. Gatai thứ nhất là Magi Dragon, được tạo thành từ 4 Majin. Gatai thứ hai là Magi King, được tạo thành từ 5 Majin. Gatai thứ ba là Magi Legion, được tạo thành từ 2 Majin. Gatai thứ tư là Hokaiso Dark, được tạo thành từ một Majin kết hợp cùng một chiến binh là Horus. Có một phiên bản khác là Hokaiso Light và có thể chuyển hóa thành dạng khác là Hokentaurus. Gatai thứ 5 là Fire Kaiser, được tạo thành từ 2 Majin. Gatai thứ 6 là Sen Kaiser, được tạo thành từ 2 Majin. Tiếp theo là series Gogo Sentai Bokenger, gồm có 4 Multi Gatai, 2 Gatai. Trong series này, các mecha được gọi chung là Gogo Vehicle. Multi Gatai thứ nhất là Daiboken, được tạo thành từ 5 Gogo Vehicle. Có thể chuyển hóa thành dạng khác là Gogo Trailer. Và có một loạt phiên bản hoán đổi như Daiboken Drill, Daiboken Shovel, Daiboken Drill and Shovel, Daiboken Mixer, Daiboken Drill and Mixer, Daiboken Crane, Daiboken Drill and Crane, Daiboken Idol and Police. Có một phiên bản kết hợp bổ sung là Voyager Daiboken. Multi Gatai thứ hai là Siren Builder, được tạo thành từ 3 Gogo Vehicle. Có một số phiên bản hoán đổi như Siren Builder Drill and Shovel, Siren Builder Drill and Mixer, Siren Builder Dozer and Marine, Siren Builder Crane. Multi Gatai thứ ba là Ultimate Daiboken, được tạo thành từ 10 Gogo Vehicle. Có một phiên bản hoán đổi khác là Ultimate Daiboken Idol and Police. Multi Gatai thứ tư là Dai Voyager, được tạo thành từ 5 Gogo Vehicle. Có thể chuyển hóa thành dạng khác là Gogo Voyager. Có một phiên bản hoán đổi khác là Dai Voyager Drill and Shovel. Và có một phiên bản kết hợp bổ sung là Burning Legion Dai Voyager. Sự kết hợp này chỉ có trong tập phim đặc biệt giữa Bokenger và Super Sentai. Gatai thứ nhất là Dai Tenken, được tạo thành từ 5 Gogo Vehicle. Gatai thứ hai là Super Daiboken, được tạo thành từ 9 Gogo Vehicle. Tiếp đến là series Yuken Sentai Geki Ranger, gồm có 2 Multi Gatai. Trong series này, các mecha được gọi chung là Geki Beast. Multi Gatai thứ nhất là Geki Toja, được tạo thành từ 3 Geki Beast. Và có một loạt phiên bản kết hợp bổ sung như Geki Shark Toja, Geki Bat Toja, Geki Elephant Toja, Geki Rin Toja. Có một số phiên bản hoán đổi khác như Geki Toja Warp, Geki Bat Toja Warp, Geki Rin Toja Warp, Saidai Geki Toja,
Saidai Kirin Toja. Multi-Gatai thứ hai là Gekify, được tạo thành từ 3 Gekibits. Có một số phiên bản kết hợp bổ sung như Gekishark 5, Gekibat 5, Geki Elephant 5 và có một phiên bản hoán đổi là Saidai Gekify. Tiếp đến là series Engine Sentai Go Onger gồm có 3 Multi-Gatai, 2 Gatai và 3 Super Gatai. Trong series này, các mecha được gọi chung là Engine. Multi-Gatai thứ nhất là Engine O, được tạo thành từ 3 engine. Có một số phiên bản kết hợp bổ sung khác như Engine O Berka, Engine O Gunford, Engine O Z-Shifter, Engine O Zetrus, Engine O Z7. Sự kết hợp này chỉ có trong tập phim đặc biệt của Go Onger. Multi-Gatai thứ hai là Gunbia O, được tạo thành từ 3 engine. Có một số phiên bản hoán đổi như Gunbia O Zetrus, Gunbia O Thoripter. Multi-Gatai thứ ba là Seikyu O, được tạo thành từ 3 engine. Có một số phiên bản hoán đổi như Seikyu O Gunford, Seikyu O Berka. Gatai thứ nhất là Engine Daisogun, được tạo thành từ 3 engine. Gatai thứ hai là Kyoretsu O, được tạo thành từ 3 engine. Super Gatai thứ nhất là Engine OG6, được tạo thành từ 2 robot là Engine O và Gunbia O. Super Gatai thứ hai là Engine OG9, được tạo thành từ 3 robot là Engine O, Gunbia O và Seikyu O. Super Gatai thứ ba là Engine OG12, được tạo thành từ 4 robot là Engine O, Gunbia O, Seikyu O và Kyoretsu O. Tiếp theo là series Samurai Sentai Shinkenger, gồm có 2 Gatai, 1 Multi-Gatai, 2 Super Gatai và một phiên bản kết hợp đặc biệt. Trong series này, các mecha được gọi chung là Origami. Gatai thứ nhất là Shinken O, được tạo thành từ 5 Origami. Có một số phiên bản kết hợp bổ sung như Kabuto Shinken O, Kaizeki Shinken O, Tora Shinken O, Ika Shinken O, Kiryu Shinken O, Tenku Shinken O. Gatai thứ hai là Dai Tenku, được tạo thành từ 3 Origami. Multi-Gatai duy nhất có khả năng hoán đổi là Daigoju, và phiên bản sau khi hoán đổi được gọi là Shinken Daigoju. Super Gatai thứ nhất là Daikai Shinken O, được tạo thành từ một robot là Shinken O kết hợp cùng một robot Henkei là Daikai O. Super Gatai thứ hai là Samurai Ha-O, được tạo thành từ một robot là Shinken O kết hợp cùng 2 robot Henkei là Daikai O và Mokryu Dai-O. Và có một phiên bản kết hợp bổ sung là Kyoryu Samurai Ha-O. Phiên bản kết hợp đặc biệt duy nhất là Samurai Formation 23, được tạo thành từ 11 Origami của Shinkenger kết hợp cùng 12 engine của Go Onger. Sự kết hợp này chỉ có trong tập phim đặc biệt giữa Shinkenger và Go Onger. Tiếp đến là series Tensou Sentai Goseiger, gồm có 3 Gatai và 3 Super Gatai. Trong series này có 2 nhóm mecha được gọi là Gosei Machine và Header. Gatai thứ nhất là Gosei Great, được tạo thành từ 5 Gosei Machine. Và có một loạt phiên bản kết hợp bổ sung như Mystic Gosei Great, Skid Gosei Great, Landic Gosei Great, Another Landic Gosei Great, CX Gosei Great, Another CX Gosei Great, Ultimate Gosei Great, Skyland Sea Gosei Great. Gatai thứ hai là Gosei Ground, được tạo thành từ một mecha phụ trợ là Groundshin kết hợp cùng 2 header. Gatai thứ ba là Wonder Gosei Great, được tạo thành từ 5 Gosei Machine. Sự kết hợp này chỉ có trong tập phim đặc biệt của Goseiger. Có thể chuyển hóa thành dạng khác là Gosei Wonder. Super Gatai thứ nhất là Hyper Gosei Great, được tạo thành từ một robot là Gosei Great kết hợp cùng một robot phụ trợ là Darash Hyper. Super Gatai thứ hai là Ground Gosei Great, được tạo thành từ 2 robot là Gosei Great và Gosei Ground. Super Gatai thứ ba là Ground Hyper Gosei Great, được tạo thành từ một robot là Gosei Great kết hợp cùng một robot phụ trợ là Darash Hyper và một mecha phụ trợ là Groundshin Header. Sự kết hợp này chỉ có trong tập phim đặc biệt giữa Goseiger và Shinkenger. Tiếp theo là series Kaizoku Sentai Gokaiger, gồm có một Multi-Gatai và một Super Gatai. Trong series này, các mecha được gọi chung là Gokai Machine. Multi-Gatai duy nhất là Gokai O, được tạo thành từ 5 Gokai Machine.
Có một số phiên bản kết hợp bổ sung như Magi Gokaio, Deka Gokaio, Golden Gokaio, Hurricane Gokaio. Và có một số phiên bản hoán đổi như Gao Gokaio, Shinken Gokaio, Go On Gokaio, Go You Gokaio. Super Gatai duy nhất là Kanzen Gokaio, được tạo thành từ một robot là Gokaio kết hợp cùng một robot Henkei là Go Yujin và một engine là Bakelcon. Tiếp đến là series Tokumei Sentai Go Buster, gồm có 4 Gatai và 2 Super Gatai. Trong series này, các mecha được gọi chung là Buster Machine. Gatai thứ nhất là Go Buster O, được tạo thành từ 3 Buster Machine. Trong tập phim đặc biệt giữa Kamen Rider và Super Sentai, Go Buster O còn có 2 phiên bản kết hợp bổ sung là Rocket Go Buster O và Rocket Real Go Buster O. Gatai thứ hai là Buster Hercules, được tạo thành từ 2 Buster Machine. Gatai thứ ba là Go Buster Leo, được tạo thành từ một robot Henkei là Tategami Leo kết hợp cùng 2 Buster Machine. Gatai thứ tư là Go Buster Kero, được tạo thành từ 3 Buster Machine. Super Gatai thứ nhất là Great Go Buster, được tạo thành từ 2 robot là Go Buster O và Buster Hercules. Super Gatai thứ hai là Go Buster King, được tạo thành từ một robot là Buster Hercules kết hợp cùng một robot Henkei là Go Buster Leo. Tiếp theo là series Yuden Sentai Kyryuger, gồm có 2 Multi Gatai và 3 Super Gatai. Trong series này, các mecha được gọi chung là Yuden Ryu. Multi Gatai thứ nhất là Kyryujin, được tạo thành từ 3 Yuden Ryu. Có một số phiên bản hoán đổi như Kyryujin Stegochi Zakuro, Kyryujin Western, Kyryujin Macho, Kyryujin Parashagon Stegochi, Kyryujin Kung Fu. Và có một số phiên bản kết hợp bổ sung như Kyryujin Baseball, Kyryujin Christmas, Miracle Combination. Sự kết hợp này chỉ có trong tập phim đặc biệt của Kamen Rider và Super Sentai và Space Rift. Multi Gatai thứ hai là Spino Dio, được tạo thành từ 3 Yuden Ryu. Có một phiên bản hoán đổi khác là Spino Dio Western. Super Gatai thứ nhất là Raiden Kyryujin, được tạo thành từ một robot là Kyryujin kết hợp cùng một robot Henkei là Raiden O. Có một phiên bản kết hợp bổ sung là Tategami Raiden Kyryujin. Sự kết hợp này chỉ có trong tập phim đặc biệt giữa Kyryuger và Go Buster. Super Gatai thứ hai là Bakuretsu Kyryujin, được tạo thành từ một robot là Kyryujin kết hợp cùng một robot Henkei là Pleasuo và một Yuden Ryu là Banbachi. Super Gatai thứ ba là Gigan Kyryujin, được tạo thành từ một robot là Kyryujin kết hợp cùng một robot Henkei là Gigan Brachio. Tiếp đến là series Ressa Sentai Tukyuger, gồm có 3 Multi Gatai, 2 Gatai và 3 Super Gatai. Trong series này, các mecha được gọi chung là Ressa Machine. Multi Gatai thứ nhất là Tukyo, được tạo thành từ 5 Ressa Machine. Có một số phiên bản kết hợp bổ sung như Tukyo Shield, Tukyo Car Carrier, Tukyo Tank, Tukyo Car Carrier Tank, Tukyo Police, Tukyo Drill, Tukyo Beer. Trong tập phim đặc biệt của series Heisei Rider và Showa Rider còn có sự xuất hiện của một số phiên bản hoán đổi đặc biệt như Tukyo Den-o, Tukyo Kyryujin, Tukyo Kyryujin Fit Denliner. Multi Gatai thứ hai là Diesel O, được tạo thành từ 3 Ressa Machine. Có một số phiên bản kết hợp bổ sung như Diesel O 5, Diesel O Police, Diesel O Police 5. Multi Gatai thứ ba là Biodio, được tạo thành từ 2 Ressa Machine. Có một số phiên bản kết hợp bổ sung như Biodio Real, Biodio Tank, Biodio Shield. Gatai thứ nhất là Safari Gao, được tạo thành từ 5 Ressa Machine và có thể chuyển hóa thành dạng khác là Lion. Sự xuất hiện của Gatai này chỉ có trong tập phim đặc biệt của Tukyuger. Gatai thứ hai là Hao Tukyo Dio, được tạo thành từ 6 Ressa Machine kết hợp cùng một Lion Hao.
Sự kết hợp này chỉ có trong tập phim đặc biệt giữa Ninja và ToQger. Super Gatai thứ nhất là Chou ToQo, được tạo thành từ hai robot là ToQo và Diesel-O. Và có một số phiên bản kết hợp bổ sung như Chou ToQo 5, Chou ToQo Police, Chou ToQo 5 Police, Chou ToQo Police Chill. Super Gatai thứ hai là Chou ToQ Dio, được tạo thành từ ba robot là ToQo, Diesel-O và Build-Dio. Super Gatai thứ ba là Hyper Resha Gatai ToQ Rainbow, được tạo thành từ ba robot là ToQo, Diesel-O, Build-Dio, kết hợp cùng một robot Henkei là Hyper Resha Teo. Tiếp đến là series Shuriken Sentai Ninja, gồm có 2 Multi Gatai, 1 Gatai và 3 Super Gatai. Trong series này, các mecha được gọi là Otomonin. Multi Gatai thứ nhất là Shuriken Jin, được tạo thành từ 5 Otomonin. Có thể chuyển hóa thành dạng khác là Shuriken Jin Drago. Và có một số phiên bản hoán đổi như Shuriken Jin Powen, Shuriken Jin UFO, Shuriken Jin Super, Shuriken Jin Dino. Sự hoán đổi này chỉ có trong tập phim đặc biệt của Ninja. Shuriken Jin Trideron. Sự hoán đổi này chỉ có trong tập phim đặc biệt của series Super Hero Taisen. Có một phiên bản kết hợp bổ sung là Shuriken Jin Power UFO Super. Multi Gatai thứ hai là Bison King, được tạo thành từ 2 Otomonin. Có thể chuyển hóa thành dạng khác là Otomonin Bison King Bucky. Và có một phiên bản hoán đổi khác là Bison King Drago. Gatai duy nhất là Gekiatsu Dio, được tạo thành từ 6 Otomonin. Super Gatai thứ nhất là King Shuriken Jin, được tạo thành từ 2 robot là Shuriken Jin và Bison King. Super Gatai thứ hai là Hao Shuriken Jin, được tạo thành từ 2 robot là Shuriken Jin và Bison King, kết hợp cùng một robot Henkei là Lion Hao. Super Gatai thứ ba là Hao Gekiatsu Dio, được tạo thành từ 2 robot là Gekiatsu Dio và Bison King, kết hợp cùng một robot Henkei là Lion Hao. Tiếp theo là series Dobutsu Sentai Gyouger, gồm có 2 Multi Gatai, 2 Gatai và 3 Super Gatai. Trong series này, các mecha được gọi là Coup. Multi Gatai thứ nhất là Gyouking 123, được tạo thành từ 3 Coup. Có một số phiên bản hoán đổi như Gyouking 154, Gyouking 124. Sự kết hợp này chỉ có trong tập phim đặc biệt giữa Gyouger và Ninja. Và có một số phiên bản kết hợp bổ sung như Gyouking 154 Kirin Bazooka, Gyouking 123 Kirin Bazooka, Gyouking 124 Kirin Bazooka. Sự kết hợp này chỉ có trong tập phim đặc biệt giữa Gyouger và Ninja. Gyouking Octopus, Gyouking Octopus Kirin Bazooka, Gyouking 12345. Sự kết hợp này chỉ có trong tập phim đặc biệt của Gyouger. Multi Gatai thứ hai là Gyo-Wow 654, được tạo thành từ 3 Coup. Có một số phiên bản hoán đổi như Gyo-Wow 623, Gyo-Wow 653. Sự kết hợp này chỉ có trong tập phim đặc biệt giữa Gyouger và Ninja. Và có một số phiên bản kết hợp bổ sung như Gyo-Wow 623 Mokra Ryo, Gyo-Wow 654 Mokra Ryo, Gyo-Wow 654 Mokra Ryo Kuma X, Gyo-Wow Special, Gyo-Wow Special Panda X. Gatai thứ nhất là Tousai Juo, được tạo thành từ 3 Coup. Và có một phiên bản kết hợp bổ sung là Tousai Juo Komori Boomerang. Gatai thứ hai là Condor Wow, được tạo thành từ 3 Coup. Sự kết hợp này chỉ có trong tập phim đặc biệt của Gyouger. Super Gatai thứ nhất là Wow Gyouking, được tạo thành từ 2 robot là Gyouking và Gyo-Wow. Và có một số phiên bản kết hợp bổ sung như Wow Gyouking Panda X, Wow Gyouking Kuma X. Super Gatai thứ hai là Wow Tousai King, được tạo thành từ 3 robot là Gyouking, Gyo-Wow và Tousai Juo. Có một số phiên bản kết hợp bổ sung như Wow Tousai King Condor Saber. Sự kết hợp này chỉ có trong tập phim đặc biệt của Gyouger. Và Wow Tousai Shuriken King. Sự kết hợp này chỉ có trong tập phim đặc biệt giữa Gyouger và Ninja. Super Gatai thứ ba là Wow Tousai Dodeka King, được tạo thành từ 3 robot là Gyouking, Gyo-Wow và Tousai Juo, kết hợp cùng một robot Henkei là Dodekaio.
Tiếp đến là series Uchu Sentai Kill Ranger, gồm có 2 Multi Gatai, 4 Gatai và 1 Super Gatai. Trong series này, các mecha được gọi chung là Voyager. Multi Gatai thứ nhất là Kyutama Gatai 13579 Kill O, được tạo thành từ 5 Voyager. Có một loạt phiên bản hoán đổi như Kyutama Gatai 13456 Kill O, Kyutama Gatai 13679 Kill O, Kyutama Gatai 13589 Kill O, Kyutama Gatai 14689 Kill O, Kyutama Gatai 12357 Kill O, Kyutama Gatai 13479 Kill O, Kyutama Gatai 12467 Kill O, Kyutama Gatai 12468 Kill O. Sự hoán đổi này chỉ có trong tập phim đặc biệt của Kamen Rider và Super Sentai. Kyutama Gatai 12378 Kill O, Kyutama Gatai 12789 Kill O, Kyutama Gatai 123511 Kill O, Kyutama Gatai 16789 Kill O, Kyutama Gatai 14679 Kill O, Kyutama Gatai 13789 Kill O, Kyutama Gatai 127911 Kill O, Kyutama Gatai 13377 Kill O, Kyutama Gatai 12589 Kill O, Kyutama Gatai 12579 Kill O. Sự hoán đổi này chỉ có trong tập phim đặc biệt của Kill Ranger. Kyutama Gatai 16791 Kill O. Sự hoán đổi này chỉ có trong tập phim đặc biệt của Kill Ranger. Kyutama Gatai 14579 Kill O, Kyutama Gatai 12456 Kill O, Kyutama Gatai 12679 Kill O. Sự hoán đổi này chỉ có trong tập phim đặc biệt của Kill Ranger. Và có một loạt phiên bản kết hợp bổ sung như Kyutama Gatai 136789 Kill O, Kyutama Gatai 357977 Super Kill O, Kyutama Gatai 346977 Super Kill O, Kyutama Gatai 4691177 Kill O, Kyutama Gatai 2591177 Super Kill O, Kyutama Gatai 257977 Super Kill O, Kyutama Gatai 267977 Super Kill O, Kyutama Gatai 2791177 Super Kill O, Kyutama Gatai 457977 Super Kill O. Multi Gatai thứ hai là Kyutama Gatai 21011 Real Teo, được tạo thành từ 3 Voyager. Có một loạt phiên bản hoán đổi như Kyutama Gatai 7910 Real Teo, Kyutama Gatai 4610 Real Teo, Kyutama Gatai 3410 Real Teo, Kyutama Gatai 3710 Real Teo, Kyutama Gatai 61011 Real Teo, Kyutama Gatai 3510 Real Teo, Kyutama Gatai 8910 Real Teo, Kyutama Gatai 3610 Real Teo, Kyutama Gatai 7810 Real Teo, Kyutama Gatai 3810 Real Teo. Và có một phiên bản kết hợp bổ sung là Kyutama Gatai 367810 Real Teo. Gatai thứ nhất là Kyutama Gatai Dragon Hole, được tạo thành từ một Voyager kết hợp cùng một Station. Gatai thứ hai là Kyutama Gatai Orion Battler, được tạo thành từ một Voyager kết hợp cùng một Battle Orion Ship. Có thể chuyển hóa thành dạng khác là Battle Orion Ship. Và có một phiên bản kết hợp bổ sung khác là Orion Bazooka. Gatai thứ ba là Kyutama Dai Gatai Kyutama Jin, được tạo thành từ 12 Kyutama kết hợp cùng 2 Voyager. Gatai thứ tư là Kyutama Gatai 567911 Siberius, được tạo thành từ 5 Voyager. Sự kết hợp này chỉ có trong tập phim đặc biệt của Kill Ranger. Super Gatai duy nhất là Kyutama Gatai 123579111 Real Tei Kyuren O, được tạo thành từ hai robot là Kyuren O và Real Teo. Có một phiên bản hoán đổi khác là Kyutama Gatai 124577911 Real Tei Kyuren O. Tiếp đến là series Kaito Sentai Lupin Ranger và Keisetsu Sentai Bad Ranger, gồm có 3 Multi Gatai, 1 Gatai và 1 Super Gatai.
Trong series này có 3 nhóm mecha được gọi là Diofighter, Trigger Machine và X-Train. Multi-Gatai thứ nhất là Lupin Kaiser, được tạo thành từ 3 Diofighter kết hợp cùng một Good Striker. Có một loạt phiên bản hoán đổi như Lupin Kaiser Cyclone, Lupin Kaiser Knight, Lupin Kaiser Hammer Knight, Lupin Kaiser Cyclone Knight, Lupin Kaiser Chain, Lupin Kaiser Magic, Lupin Kaiser Splash Magic, Lupin Rake. Sự kết hợp này chỉ có trong tập pin đặc biệt của Lupin Ranger và Path Ranger. Victory Lupin Kaiser, Victory Lupin Kaiser Cyclone Knight, Victory Lupin Kaiser Blue and Yellow, Siren Lupin Kaiser, Siren Lupin Kaiser Strong. Multi-Gatai thứ hai là Path Kaiser, được tạo thành từ 3 Trigger Machine kết hợp cùng một Good Striker. Có một số phiên bản hoán đổi như Path Kaiser Biker, Path Kaiser Strong, Path Kaiser Strong Biker, Path Kaiser Chain, Hansoku Path Kaiser, Siren Path Kaiser. Multi-Gatai thứ ba là Lupin Magnum Superior, được tạo thành từ 2 Diofighter kết hợp cùng một Lupin Magnum. Gatai duy nhất là X-Emperor Slash, được tạo thành từ 4 X-Chains. Có thể chuyển hóa thành dạng khác là X-Emperor Gunner. Super Gatai duy nhất là Good Cool Kaiser VSX, được tạo thành từ 3 robo là Lupin Kaiser, Path Kaiser và X-Emperor. Tiếp theo là series Kisiryu Sentai Real Soldier, gồm có 4 Gatai và 3 Super Gatai. Trong series này, các mecha được gọi chung là Kisiryu. Gatai thứ nhất là Real Show Gatai Kisiryu O, được tạo thành từ một Kisiryu kết hợp cùng một Red Real Show. Có một loạt phiên bản kết hợp bổ sung khác như Kisiryu O 39, Kisiryu O Tiger Lance, Kisiryu O Mel Needle, Kisiryu O 59, Kisiryu O Dragon, Kisiryu O Ecolos, Kisiryu O Diamond Volcano, Kisiryu O Cosmo Raptor, Kisiryu O Pakigaru, Kisiryu O 59 Blue, Kisiryu O 59 Black. Có một phiên bản kết hợp khác là Kisiryu Fortress. Gatai thứ hai là Kisiryu Neptune, được tạo thành từ một Kisiryu kết hợp cùng một Gold Real Show. Có một phiên bản kết hợp khác là Kisiryu Spino Thunder. Có một số phiên bản kết hợp bổ sung khác như Kisiryu Neptune Shadow Raptor, Kisiryu Neptune Cosmo Raptor. Gatai thứ ba là Joku Ryu, được tạo thành từ một Kisiryu kết hợp cùng một Heihei Show. Và có một phiên bản kết hợp khác là Kisiryu Tyramigo. Gatai thứ tư là Kisiryu Jin, được tạo thành từ 2 Kisiryu kết hợp cùng một Bill Show. Sự kết hợp này chỉ có trong tập phim đặc biệt của Real Soldier. Super Gatai thứ nhất là Dragon Kisiryu O, được tạo thành từ 2 robo là Kisiryu O và Kisiryu Neptune kết hợp cùng một Kisiryu là Diamond Volcano. Super Gatai thứ hai là Kisiryu O Jet, được tạo thành từ 2 robo là Kisiryu O và Joku Ryu kết hợp cùng 2 Kisiryu là Pakigaru và Chibigaru. Super Gatai thứ ba là King Kisiryu O, được tạo thành từ 3 robo là Kisiryu O, Kisiryu Neptune và Joku Ryu. Vậy là trên đây mình đã tổng hợp toàn bộ những sự hợp thể của các mecha trong Super Sentai. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Nếu các bạn thấy video này hữu ích thì đừng quên nhấn đăng ký kênh và nhấn vào nút chuông để nhận thông báo cho những video tiếp theo của mình. Chào và hẹn gặp lại các bạn.